Xô Gia muốn bế song sinh đi khám sức khỏe, nhưng ông bố chồng sợ mụ bỏ trốn, nên bảo mụ chỉ được bế một đứa đi trước. Ông bố chồng quá đa nghi, nếu Xô Gia bỏ đi thì nhà sẽ mất người làm. Cuối cùng Xô Gia vẫn không cãi lại được, chỉ bế một đứa tới nơi khám. Nhân viên xem lại hồ sơ cũ, rồi hỏi mụ không phải có 2 đứa sao hôm nay chỉ mang một đứa tới. Xô Gia nói hôm nay đưa một đứa trước. Nhân viên bảo Xô Gia đặt em bé lên máy đo cân nặng, rồi đo chiều cao, sau đó đặt sang chỗ khác tiếp tục kiểm tra. Xong xuôi thì ra ngoài ghi chép. Nhân viên nói con của mụ hơi suy dinh dưỡng, hỏi là bú sữa mẹ hay sữa bột. Xô Gia nói sữa mẹ rất ít, nên chủ yếu cho uống sữa bột. Nhân viên nói nên cố cho bú mẹ, nếu sữa ít thì Xô Gia phải ăn uống tốt hơn, như vậy sữa mới nhiều lên. Nghe xong Xô Gia về nhà, bắt đầu cãi nhau với ông bố chồng. Mụ nói song sinh cần bú sữa mẹ, mà mụ thì không có sữa, nên mụ cần bồi bổ, bảo ông bố chồng mai mua thịt cho mụ ăn. Ông bố chồng nói đã mua sữa bột cho song sinh, giờ không còn tiền, muốn ăn ngon thì Xô Gia tự mua. Xô Gia nói những thứ đó lẽ ra ông phải mua. Ban đầu ông bố chồng không đồng ý bồi bổ cho Xô Gia, nhưng lại sợ mụ tiếp tục làm loạn, nên nghĩ ra một cách. Ông nói với Xô Gia, hôm qua mụ muốn ăn thịt gà đúng không? Tôi có thể chiều mụ, nhưng lại sợ mụ tiếp tục làm loạn. Giờ mụ đi ra ngoài, dọn sạch chuồng gà mụ đập hôm qua, rồi tự tay xây lại chuồng mới. Xây xong tôi sẽ mua gà con cho mụ. Mụ vừa có thịt gà ăn, lại còn có trứng gà. Ông bố chồng đúng là cao tay, muốn ăn gà và trứng, ít nhất cũng phải nửa năm sau. Xô Gia nghe xong liền không đồng ý. Mụ nói mình vốn đã cần bồi bổ, giờ còn bắt đi xây chuồng gà. Mụ không chấp nhận, đứng dậy đi thẳng vào phòng. Ông bố chồng thấy vậy, liền đuổi theo kéo mụ ra ngoài, bắt mụ đi xây chuồng gà. Xô Gia lại bị ông bố chồng đánh, chỉ vì Xô Gia muốn ăn thịt gà, nên bảo ông mua gà con về nuôi, nhưng ông bố chồng không mua. Xô Gia liền đập nát chuồng gà. Lần này thì xong rồi, Xô Gia đúng là tự đập đá vào chân mình. Bây giờ, ông bố chồng đang kéo mụ đi dọn chuồng gà, còn bắt mụ xây lại một cái mới. Xô Gia bị lôi ra ngoài, rồi bị sai đi lấy dụng cụ. Xô Gia nói ông đang bắt nạt mụ. Ông bố chồng nói mụ tự chuốc lấy, nếu mụ không đập chuồng gà thì tôi có bắt mụ làm không? Xô Gia bắt đầu cầu xin, nói mình không nuôi gà nữa, thật sự không biết xây chuồng. Ông bố chồng nói đã muộn rồi, dù mụ không nuôi gà cũng phải dọn sạch đống rác đã phá. Xô Gia bị ép cầm dụng cụ, đẩy xe ra làm việc, đi ra ngoài. Xô Gia muốn chạy trốn, ông bố chồng nói mụ không chạy được, trừ khi làm xong việc phải dọn sạch toàn bộ đống rác này, nếu không thì lại bị đánh. Xô Gia nói mình hiểu rồi, mụ lập tức làm việc. Khi Xô Gia làm việc, ông bố chồng không giúp, chỉ đứng chỉ tay bắt mụ chất đầy xe, từng xe một đem rác đi đổ. Đứng một lúc thì ông bỏ đi, nói trời quá nóng, ông về nghỉ trước, lát nữa sẽ quay lại kiểm tra. Còn giận Xô Gia không được lười, ông sẽ canh giờ. Ông bố chồng đi rồi, Xô Gia tiếp tục dọn rác. Mụ không dám lười, vì sợ lại bị đánh. Xô Gia dọn gần xong rồi, định vào nhà nghỉ ngơi, thì gặp ông bố chồng đi ra. Mụ nói mình làm xong muốn nghỉ, ông bố chồng nói vẫn chưa xong, lại bắt mụ ra lấy vòi nước và chổi. Xô Gia mang đồ tới, ông bố chồng bắt mụ xịt ướt nền, xịt xong lại bắt quét sạch. Một lúc sau, Xô Gia cuối cùng cũng xong việc, xem như có thể nghỉ, nhưng ông bố chồng lại bắt cất vòi nước. Khi Xô Gia kéo vòi nước bị mắc kẹt, mụ lười nên kéo mạnh, vừa hay bị ông bố chồng thấy. Ông nói Xô Gia làm hỏng vòi nước, rồi lại đánh mụ một trận. Từ sau khi Xô Gia đập chuồng gà, ông bố chồng bắt đầu nhằm vào mụ. Vừa bắt Xô Gia dọn sạch chuồng gà bị đập, liền tiếp tục giao việc cho mụ, bắt mụ bê quạt làm mát xuống, rồi phải dọn sạch sẽ. Trước khi dọn, ông bố chồng bảo mụ cất dụng cụ gọn lại, rồi quay lại dọn quạt. Xô Gia thật sự quá mệt, cất xong dụng cụ liền xin nghỉ một chút, lại bị ông bố chồng đánh. Xô Gia đành ngoan ngoãn quay lại làm. Mụ cùng ông bố chồng bê quạt nhỏ xuống, rồi tìm chỗ đặt gọn. Xô Gia tranh thủ hỏi ba mẹ chồng xem song sinh có quấy không, nói mình có thể trông. Ông bố chồng bảo mụ đừng hỏi nữa, dù song sinh có quấy, mụ cũng phải làm xong việc này, nếu không, ông sẽ không cho mụ trông song sinh. Xô Gia nghe xong, đành quay lại tiếp tục làm. Họ lại cùng nhau rời quạt xong, Xô Gia định rời đi, ông bố chồng lại nói quạt cần rửa, bắt Xô Gia đi lấy vòi nước xịt. Xô Gia nói với ông, bán cái quạt này đổi cái mới cho rồi, như vậy khỏi cần dọn. Ông bố chồng nói quạt này còn dùng tốt, ông không nỡ bán. Lúc này bà mẹ chồng bế song sinh ra, nói song sinh tè bẩn quần, bảo Xô Gia vào thay. Xô Gia vừa định đi,
Ông bố chồng lại chặn lại, nói không việc gì quan trọng hơn dọn quạt, bắt Xô ra đừng nghĩ rời khỏi đây. Xô ra đi không được liền bảo bà mẹ chồng thay. Bà mẹ chồng nói, đợi Xô ra xong việc rồi thay. Lời này bị ông bố chồng nghe thấy. Ông liền tới tìm bà mẹ chồng, bắt bà mau vào trong, thay quần cho xong sinh. Bà mẹ chồng thấy ông nổi giận, mới chịu thay cho xong sinh. Làm một lúc, Xô ra vẫn không yên tâm. Mụ nói với ông bố chồng muốn vào xem xong sinh. Nói xong liền đi, ông bố chồng lại đuổi theo kéo về, nói không làm xong việc, Xô ra không được rời đi. Xô ra đành quay lại tiếp tục làm. Ông bố chồng đưa vòi nước cho mụ, bắt mụ tiếp tục rửa quạt làm mát. Vợ cả đang dọn dẹp nhà cửa, tiện thể gom đồ nhàn rỗi trong nhà, thu lại một chỗ cho gọn. Con gái nhỏ nằm dưới đất cầm bình sữa trống uống, bên trong đã hết sạch. Vì không có tiền, vợ cả đã cắt sữa bột của con gái nhỏ. Cô vẫy tay chào người quay phim, như muốn cho người quay phim thấy. Con gái nhỏ đã không còn sữa bột để uống, con gái cả cũng nằm dưới đất chơi đùa. Hai đứa trẻ không chỉ xinh xắn, mà còn rất ngoan không quấy, giúp vợ cả đỡ vất vả hơn. Một lúc sau, con gái nhỏ vẫn tiếp tục mút bình trống, trông thật đáng thương. Lúc này vợ cả đã dọn xong việc nhà. Người quay phim bảo cô pha sữa cho con gái nhỏ. Vợ cả nói đã hết sữa bột rồi, còn đưa bình trống cho người quay phim xem. Con gái cả cũng cầm bình trống nhìn theo. Vợ cả nói, giờ cô không có tiền, đến sữa bột cho con gái nhỏ cũng không mua nổi. Con gái nhỏ không có sữa bột, vợ cả cũng lo lắng. Cô nhớ ra trong nhà còn đường viên, nhờ hờ pha nước cho con gái nhỏ uống. Như vậy, con bé sẽ không còn mút bình trống nữa. Nghĩ vậy, vợ cả mở tủ lạnh, lấy đường viên ra, bỏ vào bình cho tan, rồi đưa cho con gái nhỏ. Con gái nhỏ cầm bình nhìn một chút, thấy màu sắc không đúng, còn không thèm nếm, ném thẳng bình xuống đất, nói mình muốn uống sữa bột. Vợ cả nghe xong càng buồn hơn. Cô nói mình thật sự thất bại, đến sữa bột cho con gái nhỏ cũng không mua nổi. Cô dỗ con tạm uống trước, ngày mai sẽ nghĩ cách mua sữa bột. Con gái cả thấy mẹ buồn, liền nhặt bình lên, đưa lại cho em. Con gái nhỏ nói không uống rồi quay đi. Con gái cả tức giận ném bình xuống đất, không quan tâm nữa. Con gái nhỏ lại quay lại nhặt bình sữa, rồi lại ném đi. Vợ cả nhìn cảnh trước mắt, lại bật khóc. Cô nói những ngày sau này biết sống sao đây. Con gái nhỏ đã hết sữa bột, con bé đói đến chịu không nổi. Vợ cả đành lấy bánh cho con ăn, cùng một ít thứ xanh xanh, không rõ là gì, trông giống cháo rau. Con gái nhỏ đã 1 tuổi rưỡi, cũng có thể ăn dặm, dù sữa không nên cắt, nhưng còn phải nhìn điều kiện của vợ cả. Giờ ngay cả ăn cũng khó khăn, sữa bột tạm thời đành cắt. Con gái nhỏ thật sự đói lả, hai tay liên tục bốc bánh, miệng không ngừng ăn. Vợ cả thấy có lỗi với con, cô nói muốn mượn điện thoại người quay phim, gọi cho anh trai, xin ít tiền mua sữa bột. Người quay phim nói, muốn tìm anh trai thì phải nghĩ kỹ, nhỡ chị dâu biết được thì cả hai đều không yên ổn. Anh khuyên vợ cả đừng tìm anh trai nữa, ngày mai anh sẽ mang sữa bột tới, bảo vợ cả đừng lo chuyện sữa bột nữa. Vợ cả lúc này mới yên tâm. Trong lòng vợ cả chất chứa quá nhiều chuyện, cô cũng không còn tâm trạng ăn. Cô bảo các con ăn nhiều hơn, rồi đứng dậy ra dọn sân. Từ khi vợ cả bị thương, sân vườn rất ít khi được dọn. Bây giờ sân nuôi vài con gà và vịt con, nếu không dọn kịp thời, để lâu, sân sẽ bốc mùi rất khó chịu, cũng không tốt cho sức khỏe. Vợ cả cầm chổi ra quét dọn. Dọn xong sân, vợ cả lại cầm vòi tưới cây ăn quả. Lúc này bọn trẻ cũng ăn xong, con gái cả rất hiểu chuyện, bắt đầu thu dọn đồ ăn thưa. Vợ cả bảo con cứ để đó, lát nữa cô tự dọn. Con gái cả nói mình làm được. Con bé dọn dẹp xong, lạ một bưng đồ vào bếp, đặt lên bàn. Con gái cả thật sự rất ngoan, đúng là trợ thủ đắc lực của vợ cả. Sau đó con lại ra giúp mẹ. Vợ cả cũng lấy ít cám cho gà ăn. Con gái cả đứng bên cạnh nhìn, mong vợ cả mau khỏe lại, để con ra ngoài đi làm. Có tiền rồi thì ít nhất họ sẽ ăn khá hơn. Người quay phim đúng là giữ lời, anh thật sự mang sữa bột cho con gái nhỏ tới. Vợ cả nhận sữa bột và cảm ơn anh, sau đó mang vào bếp, bắt đầu dọn dẹp bát đĩa buổi sáng. Ngay lúc đang rửa bát, bên ngoài có người gõ cửa. Vợ cả bảo con gái cả ra mở cửa. Sau đó cô cũng bước ra xem ai tới. Một cô gái trẻ bước vào, gặp vợ cả liền tự giới thiệu. Cô nói mình là con gái chủ nhà, bố không có ở nhà nên nhờ cô tới thu tiền thuê. Việc này khiến vợ cả càng khó khăn hơn. Giờ ngay cả ăn uống cũng thành vấn đề, lại còn bị đòi tiền thuê nhà. Vợ cả mời cô vào trong nhà nói chuyện. Con gái chủ nhà ngồi xuống, cô nói với vợ cả, bố nhờ cô lấy tiền thuê tháng này.
Vợ cả nói mình đang bị thương, không thể ra ngoài làm việc kiếm tiền, nên hiện tại không có tiền đóng thuê. Xin chủ nhà cho khất một thời gian. Con gái chủ nhà nói mình không quyết được, nhưng có thể về hỏi bố. Hôm nay bố ra ngoài làm việc rồi, cô cũng không mang theo điện thoại, chỉ có thể chờ tới ngày mai. Con gái chủ nhà khá là lương thiện, cô bắt đầu quan tâm tới tình trạng của vợ cả, hỏi cuộc sống dạo này ra sao, có cần giúp đỡ gì không. Vợ cả chỉ xin khất thêm vài ngày, như vậy là cô đã rất biết ơn rồi. Nói xong vợ cả định đun nước pha trà, con gái chủ nhà thấy cô đi lại khó khăn, liền ngăn lại. Cô nói uống chút nước lạnh là được, sau đó ra bồn rửa lấy nước lạnh uống. Uống xong, cô lại chủ động đề nghị giúp vợ cả rửa bát đĩa trong bếp. Vợ cả nói không cần đâu, con gái chủ nhà nói không sao, rồi bắt đầu giúp rửa. Cô gái không chỉ xinh đẹp mà còn rất lương thiện. Cô lại hỏi vợ cả, trong nhà chỉ có một mình cô chăm con sao? Vợ cả kể lại hoàn cảnh của mình cho cô nghe. Con gái chủ nhà tỏ ra cảm thông. Cô nói khi về sẽ nói rõ tình hình với bố, tin rằng bố sẽ cho vợ cả khất vài ngày. Vợ cả nghe xong cũng rất cảm động. Cô nói sẽ sớm thanh toán tiền thuê, không để chậm trễ quá lâu. Con gái chủ nhà rửa xong bát đĩa, lại cầm chổi giúp quét dọn bếp. Người tốt thường gặp được người tốt vào lúc khó khăn nhất. Vợ cả lương thiện đã gặp được con gái chủ nhà tốt bụng. Cô không chỉ giúp rửa bát đĩa mà còn tranh phần dọn bếp với vợ cả. Cô nói vợ cả đang bị thương nên xứng đáng được giúp đỡ. Trong lòng vợ cả ấm áp hơn đôi chút. Con gái chủ nhà giúp thu dọn xong xuôi, trước khi đi còn nói với vợ cả mình làm việc bên ngoài không hay về nhà, gần đây nghỉ phép mới về ở nên chuyện bố cho thuê nhà không nắm rõ. Khi về nhà, cô sẽ nói rõ tình hình của vợ cả với bố, hễ có thời gian là sẽ qua giúp đỡ. Nói xong còn chào bọn trẻ rồi mới rời đi. Con gái chủ nhà đi rồi, vợ cả thu xếp chuẩn bị giặt quần áo. Con gái cả từ trong nhà mang quần áo của mình và em gái ra. Dù nhà có máy giặt, vợ cả vẫn quen giặt tay. Khi vợ cả giặt đồ, hai đứa trẻ đều quay bên cạnh. Con gái cả còn trò chuyện với mẹ. Lúc này bên ngoài lại có người gõ cửa. Hóa ra con gái chủ nhà quay lại. Cô mang theo vài vật dụng, mong vợ cả nhận lấy. Vợ cả cảm ơn sự hào phóng của cô. Cô nói chuyện này không có gì, đã ở đây tức là có duyên với nhau. Đặt đồ xuống xong, cô trò chuyện thêm một lát rồi rời đi. Chẳng mấy chốc quần áo đã giặt xong. Con gái cả mang đồ đi phơi. Vợ cả nhấc những vật dụng chủ nhà mang tới, rồi đem vào bếp cất trong tủ lạnh. Vợ cả còn nói con gái chủ nhà quá tốt bụng, mong cô thuyết phục được bố cho mình khất thêm thời gian, vì trong tay thật sự không có tiền. Vợ cả khập khiễng đi lấy dây buộc tóc, chuẩn bị buộc tóc cho bọn trẻ. Vì thời tiết quá nóng, buộc tóc lên sẽ mát mẻ hơn. Bên nhà ông bố chồng giờ đã dùng quạt hơi nước, không biết chỗ này có không. Nếu không có, mùa hè sẽ rất khó chịu. Dù có, vợ cả chắc cũng không dám dùng, vì tiền điện tốn kém. Ở đây dù có tivi và máy giặt, nhưng vợ cả chưa từng dùng, tất cả chỉ để tiết kiệm tiền. Thời tiết nóng lên, vợ cả để bọn trẻ mát mẻ hơn, nên buộc gọn tóc cho chúng. Hai đứa đều không ngoại lệ. Khi chải tóc cho con gái nhỏ, con bé cũng rất ngoan. Buộc tóc xong, con gái nhỏ bò dậy chạy ra ngoài chơi. Vợ cả dọn gọn đồ trên sàn và đặt lại, rồi ra ngoài xem con gái cả đang làm gì. Lúc này con gái cả đã mở vòi nước, cầm ống nước và chổi dọn sân. Phải nói là con gái cả quá giỏi, thấy mẹ đứng ngoài vướng víu nên bảo mẹ tránh ra để không cản việc. Con gái cả giờ đã là trợ thủ đắc lực của vợ cả. Vợ cả cũng bắt đầu làm việc. Cô định dọn lại sân. Trong sân toàn đồ lặt vặt để dưới đất trông rất chướng mắt. Vợ cả gom chúng lại một chỗ. Vợ cả dọn xong sân, con gái cả cũng quét xong hành lang. Cuối cùng hai mẹ con được nghỉ chút. Lúc này con gái cả nói với mẹ, cô owner muốn xem vịt con bơi. Vợ cả bảo con đi bắt vịt con, còn mình đi lấy chậu giặt đồ. Lấy chậu xong con gái cả vẫn chưa bắt được vịt. Vợ cả bảo con mở vòi nước trước, đổ đầy nước vào chậu, rồi để con gái cả đuổi vịt tiếp. Con bé đuổi hồi lâu, cuối cùng cũng đuổi vịt tới trước mặt vợ cả. Vợ cả đưa tay bắt chúng, rồi thả vào chậu. Con gái cả vui lắm, ngồi bệt xuống xem vịt bơi. Niềm vui của trẻ con đơn giản thế thôi. Con gái cả đúng tuổi ham chơi, lại không có bạn cùng tuổi, cũng không có điện thoại, nên chỉ tự tìm việc để chơi. Chơi được một lúc, con bé thả hết vịt ra. Lúc này người quay phim mới để ý con gái nhỏ, không thấy đâu vì cửa lớn chưa đóng. Con gái nhỏ chạy ra ngoài rồi. Vợ cả bảo con gái cả gọi em vào ngay. Con gái cả chạy ra nhưng chưa thấy về. Vợ cả bắt đầu lo lắng. Cô cũng đứng dậy đi xem, gọi các con về nhanh. Có lẽ sau này vợ cả không nên mở cửa lớn, lỡ con gái nhỏ chạy xa thì rắc rối. Dù không xa, nhưng bị người lạ dắt đi thì còn nguy hiểm hơn.
đặt vào trong tủ lạnh, sau đó bắt đầu dọn vệ sinh bếp. Vợ cả giờ không thể đi làm, nên mới có thời gian dọn việc nhà. Con gái cả chạy tới xin mẹ giấy ăn, vì vừa rửa mặt xong, lấy giấy lau cho khô. Con gái nhỏ thấy vậy cũng đòi theo, vợ cả cũng đưa cho con. Một đứa cầm giấy ăn nhảy múa, điệu nhảy này trông rất quen. Lúc trước vợ cả đi dự đám cưới, cũng nhảy kiểu này, bọn trẻ đã học theo từ lâu. Nhảy một lúc thì đói, chạy tới đòi mẹ nấu ăn. Vợ cả lấy bí ngòi từ tủ lạnh ra. Khi đang sơ chế bí ngòi, bọn trẻ bắt đầu ăn sống. Có vẻ chúng đói quá, ăn thế này thì không ổn. Bí ngòi thật sự ăn sống được sao? Tôi thì chưa từng ăn, mọi người có ăn chưa? Một lúc sau, con gái nhỏ no rồi nằm xuống ngủ. Vợ cả mang chăn từ trong nhà ra, trải chăn dưới đất đặt con lên. Lúc này bên ngoài có người gõ cửa. Vợ cả bảo con gái cả ra mở cửa. Hóa ra con gái chủ nhà lại tới, vẫn là vì chuyện tiền thuê nhà. Hôm nay con gái chủ nhà, giọng nói khác hẳn hôm qua. Vợ cả cũng nhận ra điều đó. Cô chào hỏi rồi mời vào nhà nói chuyện. Vợ cả đưa anh vào nhà, còn đưa gối tựa cho anh, để ngồi cho thoải mái. Gối xong, vợ cả vào bếp lo nấu ăn. Con gái chủ nhà nói, hôm qua đã nói tình cảnh của vợ cả với bố, nhưng bố không cho gia hạn, nên hôm nay lại tới thu tiền. Vợ cả nói, mình thật sự không có tiền, đợi có tiền nhất định sẽ báo lại. Cô cũng đã nói với bố, nhưng bố không đồng ý. Bố nói hôm nay không trả tiền, thì ngày mai sẽ tới đuổi đi. Người quay phim nghe vậy, chủ động đưa tiền trên người cho vợ cả, bảo cô tạm nộp tiền thuê. Vợ cả cảm ơn người quay phim, rồi đếm lại một chút, sau đó đưa tiền cho con gái chủ nhà. Cô nói số tiền này không đủ, chỉ có thể nộp trước một nửa. Vợ cả đưa tiền cho chủ nhà, nói mình thật sự không có tiền. Số tiền này là của người quay phim, nhưng cũng chỉ đủ nửa tiền thuê nhà. Cô sẽ cố gắng sớm gom đủ phần còn lại. Chủ nhà nhìn qua số tiền, rồi nói với vợ cả, tôi nghe bố nói, cô đã nợ gần 10 ngày rồi. Số tiền này chỉ tính là tiền nợ cũ. Nếu cô muốn tiếp tục ở đây, ít nhất phải trả thêm 1 tháng nữa. Vợ cả cầu xin chủ nhà thương tình. Cô nói số tiền này vẫn là của người quay phim. Hiện tại cô thật sự không xoay được tiền. Xin anh về nói lại với bố, tôi sẽ không quyệt tiền đâu. Chỉ cần tôi lành lại sẽ đi tìm việc, nhất định sẽ trả đủ cho ông ấy. Chủ nhà cười nói tôi không quyết được. Hôm nay bố tôi còn dặn riêng tôi, nếu hôm nay không trả đủ tiền thuê, thì yêu cầu cô dọn đi ngay. Tôi thật sự cũng bó tay. Cô cầm số tiền này đi gặp bố tôi đi. Hôm nay, thái độ của chủ nhà khác hẳn hôm qua. Một trời một vực, có lẽ vì bố anh ta đã dặn dò trước, nên chủ nhà mới làm vậy. Chủ nhà thấy vợ cả cứ than thở mãi, liền mất kiên nhẫn ném tiền xuống đất, bảo vợ cả cầm tiền đi tìm bố mình, vì anh ta thật sự không quyết được. Vợ cả nói, nếu các người muốn đuổi tôi đi, thì cũng phải đợi tôi lành vết thương. Số tiền này anh cứ cầm đi trước, rồi gọi con gái cả tới nhặt tiền lên. Chủ nhà nói không phải chúng tôi không thương cô, mà vì nhà cô ngày nào cũng ồn ào cãi vã. Hàng xóm đều phản ánh, ngày nào nhà cô cũng có tranh cãi, họ đều không muốn cô ở đây nữa. Vợ cả nghe chủ nhà nói vậy, cũng hiểu ra nguyên nhân, vì sao hôm qua chủ nhà còn rất tốt, hôm nay lại như biến thành người khác. Cô vẫn kiên quyết đợi lành thương rồi mới đi, sau đó lại quay sang nấu cơm cho con. Chủ nhà thấy vợ cả không chịu đi, lại bắt đầu làm khó cô. Anh ta chỉ vào bức tường bị hỏng nói, trước đây tường còn nguyên vẹn, sao bây giờ lại thủng một lỗ? Nếu cô rời khỏi đây, bắt buộc phải sửa lại bức tường. Vợ cả sắp bước vào những ngày khổ cực, tưởng rằng bị thương đã là khổ lắm rồi, không ngờ đó chỉ mới là bắt đầu. Chủ nhà lại tiếp tục làm khó cô. Cô ta nói vợ cả làm hỏng bức tường, khoét một lỗ lớn trên tường, sau đó lại vào bếp, nói vợ cả phá hỏng đồ đạc trong nhà. Trước đây mọi thứ đều còn nguyên, từ khi vợ cả chuyển vào ở, nhà cửa mới thành ra thế này, nên vợ cả phải chịu trách nhiệm chính. Vì vậy số tiền vừa đưa, có khi còn không đủ sửa chữa, nên vợ cả phải đưa thêm tiền, nếu không thì phải dắt các con rời đi. Vợ cả nói với chủ nhà, khi tôi chuyển vào đã như vậy rồi, nếu cô muốn đuổi tôi thì cứ nói thẳng, nhưng hiện tại tôi không thể đi, đợi tôi lành thương sẽ rời đi. Chủ nhà lại nhìn sang cái tủ, nói cái tủ này cũng do vợ cả làm hỏng, nếu không bồi thường, cô ta sẽ không cho vợ cả rời đi. Vợ cả vẫn nói mình không có tiền, dù có bắt tôi đền, cũng phải đợi tôi lành thương. Chủ nhà lại nói, tôi có cách giúp cô có tiền, cô chẳng phải đang ly hôn sao, đợi ly hôn xong có tiền hồi môn, rồi đưa cho tôi. Vợ cả nói, sao cô biết tôi đang ly hôn? Chủ nhà nói tôi biết, chồng cô tên là Abu, tôi còn quen anh ta, sao anh ta không ở đây? Anh ta đi đâu rồi? Vợ cả nói Abu lấy tiền của người khác, giờ đã bị bắt rồi, tôi nghĩ anh ta sẽ không ra được, vì không ai trả tiền thay.
Chủ nhà lại hỏi lấy bao nhiêu, vợ cả nói anh ta lấy 50 triệu, rồi hỏi cô hỏi mấy chuyện đó làm gì. Chủ nhà nói chỉ tò mò thôi, sau đó lại nói với vợ cả, nể tình cô và Abu từng là vợ chồng, tôi có thể không bắt cô bồi thường, nhưng cô phải rời khỏi đây. Vợ cả nói, những thứ đó không phải tôi phá. Chủ nhà nói dù không phải cô phá, cô vẫn phải đi vì tôi sắp dọn vào ở, tôi sắp kết hôn rồi, tôi định lấy nơi này làm nhà tân hôn, vì chồng tôi không có nhà, sau này tôi sẽ sống ở đây với anh ấy, nên cô ở đây rất bất tiện, chắc chắn sẽ ảnh hưởng sinh hoạt. Vợ cả nói, dù cô có kết hôn, cũng không thể dọn vào ngay, cô cho tôi thêm vài ngày được không? Dù tìm nhà mới tôi cũng cần thời gian. Vợ cả tức đến muốn nổ tung, Abu không những được thả ra, hắn còn dẫn về một vợ bé, còn cố tình khoe khoang với vợ cả. Hắn nói mình đã ra ngoài rồi, còn mang về cho cô thêm một chị em, rồi giới thiệu với vợ cả, nói đây là con gái chủ nhà, tên là Si, bảo mọi người phải sống hòa thuận. Vợ cả nói anh đã có 2 vợ rồi, giờ lại cưới thêm một người nữa. Abu nói Si có tiền và có nhà, chính cô ta đưa tôi ra ngoài, còn bảo vợ cả phải báo đáp cô ta. Nói xong liền bắt vợ cả đi pha trà, vợ cả bảo bọn họ cút đi, nơi này không chào đón họ. Abu nói, căn nhà cô ở chính là của hắn, sau này cô không cần đóng tiền thuê nữa. Vợ cả nói Abu thật vô liêm sỉ, anh lấy nhiều vợ như vậy, anh có xứng với tôi và các con không? Cô còn nói với Si Abu, không chỉ có tôi, hắn còn có một người là Soja. Soja đã sinh cho hắn cặp song sinh, sao cô lại nhìn trúng hắn chứ? Si nói Abu nói với tôi, hắn chỉ có mình cô là vợ, cô không sinh được con trai, nên hắn mới không thích cô. Vợ cả nói Abu đã lừa cô rồi, cô là vợ thứ 3 của hắn. Abu bảo Si đừng nghe vợ cả nói bậy, nói cô ghen tị nên mới nói vậy. Vợ cả lại hỏi Si, rốt cuộc cô thích Abu ở điểm nào? Hắn lười biếng không chịu làm việc, tờ hờ đo hắn chỉ có khổ. Abu nói mình không phải không làm việc, chỉ vì quá lo cho gia đình, nên vợ cả hiểu lầm. Lý do hắn không ra ngoài làm là muốn ở nhà phụ dọn dẹp việc nhà, để vợ bớt khổ. Abu đúng là ăn bám, mà còn nói cứng, lười thì cứ nhận là lười, còn nói như mình rất có lý. Chẳng trách hôm qua sốt ruột, đi hỏi thăm vợ cả về Abu, hóa ra là chuẩn bị đưa Abu ra ngoài. Từ trong đó, xem ra Si đã tính toán từ lâu, cô ta còn giỏi mưu tính hơn cả Soja. Vợ cả coi như hết ngày yên ổn rồi, vợ cả vào nhà đuổi Si, Abu lại chạy tới ngăn cản, bảo vợ cả đừng xúc động, nói mình cưới Si đều là vì tốt cho cô, vì cô không có tiền đóng tiền thuê, giờ không cần đóng nữa. Vợ cả nói với hắn, tôi thà đóng tiền thuê còn hơn, đồng ý Abu cưới cô ta. Si nói với vợ cả, tôi nể cô nên mới không chấp nhận, nếu tôi không cưới Abu, tôi đã đuổi cô đi từ lâu rồi, cô ở nhà tôi mà không trả tiền, tôi có quyền đuổi cô đi. Vợ cả nói Si quá ác độc, cô còn xấu xa hơn cả Soja, tóm lại tôi không đồng ý, hai người không thể kết hôn. Cô lại bảo Abu về nhà, đi gọi Soja tới đây. Vợ cả không thể chấp nhận việc Abu cưới vợ 3, cô gào lên đòi ly hôn với hắn. Abu bảo vợ cả phải bình tĩnh, hắn nói nếu vợ cả ly hôn thì phải dọn khỏi nơi này, bây giờ cô còn bị thương chưa khỏi, rời khỏi đây cô không thể sống nổi. Vợ cả nói chuyện này không cần Abu quản, Si nói chỉ cần cô không gây phiền cho tôi thì cô muốn ở đây bao lâu cũng được. Vợ cả nói Abu chỉ biết ăn bám, anh cưới cô ta là để cô ta nuôi anh. Si nói mình có điều kiện đó, nếu không có tiền, sao tôi dám bỏ ra 50 triệu để chuộc Abu ra ngoài. Abu nói cuộc sống như vậy, hắn không thấy có gì tệ, hắn bảo Si ngồi nghỉ, còn mình đi pha trà cho Si. Vợ cả kéo hắn lại, không cho hắn đụng vào đồ của mình. Si nói từ bây giờ trở đi, đồ đạc trong nhà này không còn là của vợ cả nữa, cô không có tiền trả tiền thuê, nên đồ trong nhà cũng không thuộc về cô, còn bảo vợ cả nghĩ cho kỹ, một là tiếp tục ở lại đây, hai là cút đi. Nói xong liền tự tay pha trà uống. Abu định qua giúp, vợ cả lại kéo hắn về. Cô bảo Abu về nhà gọi Soja tới đây, hỏi xem Soja có đồng ý hay không. Abu nói kết hôn là chuyện của hắn, không cần người khác đồng ý. Vợ cả nói Abu đúng là đồ vô. Abu còn định ra tay đánh cô, người quay phim chạy tới ngăn lại nói Abu sai rồi. Abu nói mình có thể lấy 4 vợ, nhưng hắn mới lấy 3 người. Người kể chuyện còn tra thử, quả thật có thể lấy 4 vợ, nhưng khi cưới phải được vợ trước đồng ý mới được cưới. Xem ra Abu là làm trước báo sau. Hắn thấy vợ cả không phối hợp, liền đuổi vợ cả đi. Abu nói hắn không còn thương hại cô nữa, bảo vợ cả mau cút. Vợ cả nói dù có đi, cũng không đồng ý họ kết hôn. Si còn bưng nước cho Abu. Vợ cả nói Si tìm ai không được, lại đi tìm đúng Abu. Abu nói mình có điểm gì không tốt, hắn biết lo cho gia đình và làm việc nhà.
Xem ra Abu quyết tâm ăn bám rồi. Vợ cả không ngăn được Abu, liền quay sang tìm Si. Cô nói Abu có 2 vợ và 4 đứa con rồi. Cô vẫn muốn theo hắn sao? Abu lại bước tới, cấm vợ cả bắt nạt Si. Si nói với vợ cả, tôi không quan tâm trước kia Abu thế nào, tôi chỉ quan tâm hắn đối xử tốt với tôi. Vợ cả bảo cô đừng để Abu lừa, hắn chỉ giỏi nói lời hay, từ trước tới giờ không đi làm. Si nói, cô không quan tâm Abu có kiếm tiền hay không, vì bản thân cô có tiền. Mọi người nhìn xem trên tay Si đeo gì, hình như là mấy chiếc vòng vàng.